Hôm nay, chúng tôi xin chia sẻ một chủ đề đầy ý nghĩa, bài học từ sư Minh Tuệ, từ bỏ vật chất để tìm hạnh phúc. Trong cuộc sống hiện đại, khi mà mọi người thường bị cuốn vào vòng xoáy của tham vọng và sự sở hữu, chúng ta dễ dàng lầm tưởng rằng hạnh phúc đến từ việc tích lũy càng nhiều càng tốt. Nhưng liệu những điều đó có thực sự mang lại niềm vui và sự bình an lâu dài? Qua những lời dạy sâu sắc của sư Minh Tuệ, chúng ta nhận ra rằng hạnh phúc không nằm trong những gì ta sở hữu, mà đến từ việc buông bỏ sự gắn bó với vật chất để khám phá giá trị tinh thần và lòng từ bi. Sư đã truyền cảm hứng rằng sự đơn giản trong lối sống không phải là từ bỏ niềm vui, mà là tìm lại chính mình, sống với lòng biết ơn và trân trọng từng khoảnh khắc của cuộc sống. Mời quý vị cùng lắng nghe và suy ngẫm về cách từ bỏ vật chất có thể giúp chúng ta tìm thấy sự an yên, sự tự do trong tâm hồn và một cuộc sống thực sự hạnh phúc. Sư Minh Tuệ đã chỉ ra rằng việc từ bỏ vật chất không phải là sự đánh mất, mà là một bước tiến để hướng tới một cuộc sống đầy ý nghĩa hơn. Từ bỏ vật chất không có nghĩa là chúng ta phủ nhận giá trị của những thứ bên ngoài, mà là chúng ta không để tâm trí mình bị ràng buộc bởi chúng. Khi tâm hồn được giải phóng khỏi sự ám ảnh bởi sở hữu, chúng ta mới thực sự có thể cảm nhận được hạnh phúc từ những điều giản đơn và chân thực nhất. Đó là khoảnh khắc khi chúng ta tận hưởng bữa ăn cùng gia đình, tiếng cười của con trẻ hay giây phút yên bình dưới bóng cây trong vườn. Sư Minh Tuệ dạy rằng giá trị sống đích thực nằm ở sự tỉnh thức và lòng biết ơn đối với những gì chúng ta đã có, hơn là những gì chúng ta khao khát đạt được. Khi không còn bị chi phối bởi vật chất, chúng ta trở nên tự do hơn, tâm trí mở rộng để yêu thương, chia sẻ và cảm thông với người khác. Chính sự đơn giản đó mới là nguồn cội của sự bình an nội tâm và niềm vui lâu bền. Hãy tự hỏi, liệu những thứ ta sở hữu có thể mang lại hạnh phúc vĩnh cửu? Hay chính là cách ta trân trọng từng khoảnh khắc, từng mối quan hệ trong đời? Cuộc sống ý nghĩa không nằm ở những gì ta gom góp, mà ở những gì ta cho đi và đón nhận bằng trái tim rộng mở. Vậy nên, chúng ta hãy học cách buông bỏ sự tham lam và dục vọng để hướng tới một cuộc sống thanh thản, bình dị nhưng không kém phần sâu sắc. Bởi chỉ khi chúng ta biết đủ, ta mới tìm thấy sự đủ đầy thực sự. Từ bỏ vật chất, theo lời dạy của sư Minh Tuệ, không đơn thuần chỉ là hành động bỏ các tài sản hay quá trình buông bỏ những điều xa hoa. Đây là một sự chuyển hóa từ trong tâm hồn, một sự tự do thật sự khi chúng ta không còn để các giá trị bên ngoài chi phối kiểm tâm trí và hành động. Khi chúng ta nói đến việc từ bỏ vật chất, có nhiều người nhầm lẫn rằng đó là sự nghèo khó hoặc thiếu thốn. Thực tế, ý nghĩa sâu xa là chúng ta hình thành một ý thức vững vàng rằng dù có hay không có, ta vẫn tồn tại một cách hạnh phúc và đầy đủ. Sư Minh Tuệ đã dạy rằng tài sản chỉ là phương tiện giúp đời sống chứ không phải là mục đích của cuộc đời. Khi ta nhìn thấy rõ rằng điều này, ta không còn bị cuốn theo dòng xoáy tham lam hay bất mãn. Từ bỏ gắn bó với những thứ hữu hình giúp chúng ta trải nghiệm độc lập, an lạc và yêu thương tự do không bó buộc. Chính trong sự đơn giản đó, chúng ta nhận ra rằng điều thực sự quan trọng nằm trong sự giao kết với người khác và với tự nhiên. Những khoảnh khắc chia sẻ, những lúc thật lòng và sự kính những giá trị tâm linh đồng hành ta trong hành trình tìm kiếm sự bình yên thật sự. Từ bỏ vật chất là buông bỏ sự ràng buộc, không còn để tài sản làm chủ đạo đời mình. Thay vào đó, chúng ta đẩy lùi sự tham vọng đầy phù phiếm để chào đón những giá trị vô hình như tình thương, sự hiểu biết và sự kính trọng. Chính ở đó, tâm hồn chúng ta trở nên thanh thản, biết an vui trong sự giản đơn và thấy rõ cái đẹp thật sự của cuộc đời. Ngược lại, lối sống khổ hạnh lại mang một sắc thái khác. Đó là sự kiềm chế bản thân khỏi những điều cơ bản và tiện nghi tối thiểu. Điều này đôi khi có thể dẫn đến sự căng thẳng, khổ đau về thể chất và tinh thần. Cuộc sống như vậy không đem lại sự thanh thản mà chỉ khiến tâm hồn thêm cằn cỗi, xa rời niềm vui đơn giản và sự ấm áp của cuộc đời. Biết đủ là khi ta trân trọng từng giây phút hiện tại, không mong cầu quá mức, không để lòng tham chi phối. Hạnh phúc không nằm ở việc sở hữu nhiều thứ,
mà nằm ở việc chúng ta biết rằng mình đã có đủ và không cần thêm gì để cảm thấy an nhiên. Sự đủ đầy thật sự đến từ sự hiểu biết, từ lòng biết ơn và từ khả năng tự giải thoát khỏi những ràng buộc của ham muốn. Hãy thử ngừng lại và nhìn nhận chính mình. Liệu chúng ta đang sống để hưởng thụ hay để khát khao? Hãy để lòng mình lắng xuống, tìm về sự an lạc trong những điều nhỏ nhặt nhưng chân thật, và thấu hiểu rằng sự giàu có không được đo bằng những gì ta sở hữu, mà là bằng sự thanh thản trong tâm hồn. Bằng cách từ bỏ việc phụ thuộc vào vật chất, chúng ta không chỉ mở ra cánh cửa đến sự tự do nội tại mà còn tìm thấy một lối sống nhẹ nhàng, hài hòa với thiên nhiên và chính bản thân mình. Hãy nhớ rằng, sống đơn giản không phải là sống thiếu thốn, mà là sống biết đủ, sống trọn vẹn từng khoảnh khắc với lòng biết ơn và tình yêu thương. Trong cuộc sống hiện đại, khi mọi thứ diễn ra với tốc độ nhanh chóng và sự cạnh tranh không ngừng nghỉ, con người dễ dàng rơi vào vòng xoáy tìm kiếm của cải vật chất. Chúng ta thường được dạy rằng hạnh phúc nằm ở sự giàu có, sự sở hữu và địa vị cao trong xã hội. Thế nhưng, thực tế lại khác xa với những gì chúng ta vẫn tưởng. Chính sự bám víu vào vật chất, sự mải mê với những gì ngoài tầm giới đã khiến không ít người trở nên lo âu, áp lực và mất đi sự cân bằng trong cuộc sống. Vật chất không thể mang lại hạnh phúc bền vững, mà chỉ tạo nên cảm giác thỏa mãn tạm thời. Khi có được một thứ, chúng ta lại khao khát thêm những thứ khác, không bao giờ cảm thấy đủ. Chính dòng lặp này khiến tâm trí không ngừng bị xáo trộn, căng thẳng và trở nên nặng nề hơn bao giờ hết. Việc từ bỏ sự phụ thuộc vào vật chất không có nghĩa là từ bỏ mọi điều kiện sống hay khước từ sự tiện nghi. Nó chính là việc học cách tìm về sự đơn giản trong tâm hồn, chấp nhận và trân trọng những gì ta đang có. Giảm bớt bám víu vào vật chất giúp chúng ta giải phóng tâm trí, giúp giảm căng thẳng và áp lực không cần thiết. Khi chúng ta ngừng chạy theo những gì không thuộc về mình, nội tâm sẽ trở nên thanh thản hơn, nhẹ nhàng hơn. Sống giản đơn không chỉ là sự lựa chọn mà còn là con đường giúp mỗi người trở lại với bản thân, tìm thấy niềm hạnh phúc chân thật không bị chi phối bởi ngoại cảnh. Vì vậy, quý vị ơi, hãy tự hỏi lòng mình, hạnh phúc thật sự có đến từ những điều ta sở hữu, hay từ sự yên bình trong tâm hồn khi buông bỏ được gánh nặng vật chất? Hãy bước một bước nhỏ về phía đơn giản, để từ đó khám phá ra giá trị thực sự trong mỗi khoảnh khắc của cuộc sống. Lý do từ bỏ vật chất không phải là để từ bỏ niềm vui, mà là để tìm kiếm một hạnh phúc thực sự. Khi ta buông bỏ sự ràng buộc vào những thứ phù phiếm, ta sẽ tìm thấy sự tự do. Tự do từ trong tâm hồn, nơi không còn bị trói buộc bởi những lo lắng về danh vọng hay của cải. Chính từ sự tự do này, ta sẽ cảm nhận được niềm vui nhẹ nhàng, thanh thản. Khi bạn sống giản dị, bạn bắt đầu nhìn thấy giá trị trong những điều nhỏ bé, một nụ cười chân thật, một buổi trò chuyện thân mật, hay chỉ là những phút giây yên bình bên gia đình. Đó là lúc trái tim bạn mở rộng hơn, không còn khép kín vì lo toan hay ghen tị. Bạn sẽ cảm nhận được rằng kết nối thực sự không đến từ những món quà đắt tiền, mà từ sự chia sẻ chân thành, từ sự thấu hiểu và quan tâm. Sống giản dị giúp bạn có thời gian quay về bên trong, lắng nghe tiếng nói của chính mình. Đó là lúc bạn nhận ra mình thực sự là ai, mình mong muốn điều gì, và điều gì mang lại hạnh phúc thực sự. Sự kết nối này với bản thân và với những người xung quanh chính là cội nguồn của một cuộc sống bình an. Hạnh phúc không phải là một điểm đến, mà là hành trình mà em bước đi mỗi ngày. Và trên hành trình ấy, sống giản dị chính là một cách để em chạm vào hạnh phúc đích thực, nơi không còn sự ganh đua hay sự trói buộc, chỉ còn lại sự bình yên và ấm áp từ tình người. Trong một thế giới đầy cạnh tranh, nhiều người thường bị cuốn vào vòng xoáy không ngừng của những mơ ước chưa thành, chạy theo danh vọng, tiền bạc và những thứ xa hoa. Thế nhưng, dù có đạt được bao nhiêu, hoặc có thêm bao nhiêu tài sản, trái tim vẫn có thể trống rỗng nếu thiếu đi sự trân trọng. Chính vì lẽ do đó, từ bỏ sự gấp gáp và tham vọng không ngừng chính là bước đầu giúp ta tìm thấy hạnh phúc. Biết ơn là khái niệm mang sức mạnh lớn.
Khi ta nhận ra giá trị thật sự của những điều nhỏ nhặt quanh ta, một bàn ăn đầm ấm, một cuộc trò chuyện với người thân, hay ánh hoàng hôn lắng lừng sau dãy núi, trái tim ta bỗng chốc được lấp đầy sự đối ngược với lo âu. Trong những giây phút đó, hành trình tìm kiếm hạnh phúc không còn là cuộc đua mù quáng, mà là khoảnh khắc ta ngắm nhìn và trao nhau những cảm xúc chan chứa tình thương. Từ bỏ vào vật chất giúp ta nhận ra ý nghĩa của sự đơn giản. Câu châm ngôn biết đủ là đủ nhắc nhở rằng sự đầy đủ của tâm hồn không đến từ các nhu cầu vô tận, mà là tình yêu và sự chân thành dành cho những điều ta đã có. Hãy bắt đầu bằng việc nhỏ lại những giây phút khi bạn thật sự cảm thấy hài lòng. Biết ơn gia đình, bạn bè và những khoảnh khắc đối thưởng, và hãy trân trọng từng phút giây hiện tại. Khi đó, bạn sẽ nhận ra hạnh phúc không phải là đích đến, mà là cuộc hành trình được trải nghiệm mỗi ngày. Có bao giờ chúng ta tự hỏi khi nào thì là đủ? Nguyên tắc đủ chính là một lời nhắc nhở, một bài học sâu sắc giúp ta quay trở về với bản ngã, nhận ra giá trị thực sự của hạnh phúc. Sống theo nguyên tắc đủ không có nghĩa là bạn phải từ bỏ các ước mơ hay khao khát. Ngược lại, đó là cách nhìn nhận thông minh giúp chúng ta biết trân trọng những gì mình đang có, và chìa khóa mở ra cánh cửa hài lòng từ trong tâm. Khi chúng ta hiểu rằng mình đã đủ, chúng ta sẽ nhìn thấy những điều tốt đẹp trong cuộc sống mà trước đây có thể chúng ta đã bỏ lỡ. Chúng ta sẽ biết quý những khoảnh khắc đơn giản như buổi sáng an lành, tiếng cười của người thân, hay những thành tựu nho nhỏ mà chúng ta đã đạt được. Nguyên tắc đủ không chỉ là một triết lý, đó là sự tự do trong tâm hồn, là việc chúng ta biết dừng lại, suy ngẫm và nhìn lại cuộc sống mình một cách thận trọng. Nhờ rằng hạnh phúc thực sự không nằm ở những gì chúng ta sở hữu, mà nằm ở cách chúng ta nhìn nhận và trân trọng những gì mình đang có. Hãy sống với tâm thái đủ, hãy bảo vệ những giá trị cốt lõi, để khi ngoảnh lại, chúng ta sẽ thấy rằng điều quý giá nhất trong đời không phải là những gì xa vời, mà chính là những gì chúng ta đã trải qua và biết yêu thương trọn vẹn trong giây phút này. Hãy dành chút thời gian để suy ngẫm về những gì thực sự mang lại niềm vui và sự thỏa mãn cho cuộc sống của bạn. Có lẽ câu trả lời nằm ở việc sống giản đơn hơn, bớt đi sự nặng nề của vật chất và hướng tới sự đủ đầy về tinh thần. Nếu bạn thấy thông điệp này có ý nghĩa, hãy chia sẻ video này để lan tỏa những giá trị sâu sắc của lối sống đơn giản và ý thức về hạnh phúc thực sự. Đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bài học quý giá tiếp theo. Chúc bạn luôn tìm thấy sự bình an và niềm vui trong từng khoảnh khắc của cuộc sống.